Hello anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Bữa trước thì mình cũng đã unbox con bàn phím cơ Joystick này rồi, thì hôm nay mình làm clip review qua nhé anh em ơi. Cũng chỉ là review qua các tính năng của em nó thôi, cũng không có gì đặc sắc. Anh em nào thấy không hay có thể bỏ qua, mình cũng không chuyên làm cái này lắm. Lấy phím ra rồi, còn mấy cái sticker xinh xinh chưa lấy thôi, nói chung thơm. Có ai mua mấy cái này chỉ vì được sticker không? Giờ mới bóc siêu. Có đèn nền dưới bàn phím nữa, quá đẹp. Đúng là Asus ROG. Quả này mà setup thì đẹp, nhưng chỗ mình đang ở thì hơi bừa bộn tí, co setup nổi. Bàn phím sử dụng Z Switch, gõ êm ái êm tay. Trước mình dùng Blue khá ổn vì là clicky. Mình cũng không biết review cho lắm, chưa chuẩn bị sẵn kịch bản để đăng, thôi làm một thể quay luôn, chứ cũng không chuyên nghiệp, các bạn xem thông cảm. Nhờ ABS này dễ bong chóc lắm anh em, mình sờ phím này khá sướng, có lớp phủ ở phím, nhưng mà ra nhiều mồ hôi tay là đảm bảo 1 năm sau chóc sơn.
Giờ thì chúng ta có thể thoải mái custom để đồng bộ LED hoặc thay màu phím. Đây cũng là phím Perky nên có thể thay đổi màu từng phím riêng một, dùng chung một hệ sinh thái nó tiện thật anh em à. Giờ thì qua test thử vài game nhé anh em. Công nhận con phím này bấm khác bọt con bàn phím trước mình dùng thật, cảm giác rất sướng và được nâng niu ngón tay. To battle. To battle. That is futile. That is futile. Your penance. Your penance. Your penance. Your penance. I need the spoon. I need the spoon. That is futile. That is futile. Can be happening. Can be happening.